Hứa Khải và câu trả lời khó đỡ khi bị hỏi về tình cảm với Đàm Tùng Vận. Buổi chiều hôm đó, phim trường của bộ phim cổ trang Cầm Tâm Tựa Ngọc phần ngoại truyện náo nhiệt hơn hẳn thường ngày. Ngoài những nhân viên đoàn phim quen thuộc, còn xuất hiện một nhóm phóng viên và ekip quay hậu trường đến ghi lại khoảnh khắc phỏng vấn nhanh giữa các cảnh quay. Thời tiết hôm đó khá đẹp, ánh nắng vàng dịu trải đều lên sân quay. Hứa Khải trong bộ trang phục cổ trang màu xanh đậm, tóc búi cao gọn gàng, đang đứng trò chuyện với vài nhân viên. Cách đó không xa, Đàm Tùng Vận mặc bộ váy cổ trang hồng nhạt, đang cười nói với chuyên viên trang điểm. Hai người trông như vừa bước ra từ một cuốn tiểu thuyết ngôn tình. Trong lúc máy quay hậu trường đang hoạt động, một phóng viên trẻ, vốn nổi tiếng với phong cách hỏi thẳng thắn, bỗng tiến lại gần Hứa Khải. Anh ta mỉm cười đầy ẩn ý rồi hỏi, Hứa Khải, anh đã từng yêu Đàm Tùng Vận chưa? Không khí xung quanh chợt yên lặng trong thoáng chốc. Một vài nhân viên đang bê đạo cụ cũng khựng lại, còn mấy bạn fan đứng ngoài hàng rào lập tức giơ điện thoại lên quay. Tất cả đều muốn biết phản ứng của Hứa Khải trước câu hỏi táo bạo này. Phản ứng, nghệ sĩ hài, của Hứa Khải. Hứa Khải nhướng mày, giả vờ như đang suy nghĩ nghiêm túc. Anh đưa tay xoa cằm, mắt liếc sang Đàm Tùng Vận, người lúc này đang tròn mắt nhìn, môi mím chặt như cố nhịn cười. Sau vài giây im lặng, Hứa Khải bỗng nghiêng người lại gần micro, hạ giọng nhưng đủ để tất cả nghe thấy. Nếu tôi trả lời là có, liệu đoàn phim có tăng lương cho tôi không? Cả phim trường lập tức bật cười. Tiếng vỗ tay và tiếng huýt sáo vang lên từ cả phía đoàn phim lẫn nhóm fan đang theo dõi. Đàm Tùng Vận không nhịn được nữa, đưa tay che miệng nhưng vẫn để lộ nụ cười rạng rỡ. Đàm Tùng Vận đáp trả, khéo léo, không để Hứa Khải một mình chiếm sóng. Đàm Tùng Vận bước tới, đứng cạnh anh và nhìn thẳng vào camera. Nếu mà được tăng lương thật, tôi xin phép đồng ý cho anh ấy nói có. Câu nói vừa dứt, cả phim trường lại thêm một lần nữa nổ tung tiếng cười. Không khí vốn đang căng vì lịch quay dày đặc bỗng trở nên nhẹ nhàng và đầy vui vẻ. Lời giải thích lái sang hướng hài hước. Sau khi cả hai bình tĩnh lại, phóng viên vẫn chưa chịu buông tha, tiếp tục hỏi, vậy thực tế là có hay không? Hứa Khải giơ hai tay lên như đầu hàng, cười tươi, tôi yêu quý cô ấy như tôi yêu bữa sáng vậy. Không thể thiếu, nhưng cũng không phải kiểu yêu mà các bạn đang nghĩ đâu. Đàm Tùng Vận vờ tỏ vẻ giận dỗi, ý anh là tôi dễ ăn như bánh bao à? Hứa Khải gật đầu, chính xác, vì bánh bao là món tôi thích nhất. Màn tung hứng này khiến nhiều người tin rằng mối quan hệ của họ thật sự thân thiết và tự nhiên, vượt xa mức đồng nghiệp bình thường. Hậu trường sau câu trả lời, sau buổi phỏng vấn, đoạn clip ghi lại cảnh này nhanh chóng được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội. Chỉ trong vài giờ, từ khóa Hứa Khải từng yêu Đàm Tùng Vận đã leo lên top tìm kiếm Weibo. Cư dân mạng để lại hàng loạt bình luận hài hước. Tôi nghĩ câu trả lời này chính là có, nhưng được gói trong vỏ bánh bao. Đàm Tùng Vận đồng ý tăng lương cho Hứa Khải đi, để anh ấy chịu nói thật. Thôi khỏi phim cổ trang, hai người đóng luôn sitcom đi cho rồi. Sự ăn ý không thể phủ nhận. Trên thực tế, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận từng hợp tác nhiều lần, đặc biệt trong các dự án phim cổ trang và hiện đại. Mỗi lần xuất hiện chung khung hình, họ đều khiến khán giả cảm nhận được một sự ăn ý tự nhiên, giống như những người bạn lâu năm. Các thành viên trong đoàn phim tiết lộ, ngoài giờ quay, Hứa Khải thường pha trò để Đàm Tùng Vận cười. Còn cô thì hay chuẩn bị đồ ăn vặt hoặc trà sữa cho anh. Chính những hành động nhỏ ấy đã tạo nên cảm giác có gì đó hơn cả tình bạn trong mắt người hâm mộ. Dù Hứa Khải không đưa ra câu trả lời thẳng thắn về chuyện từng yêu Đàm Tùng Vận hay không, nhưng cách anh xử lý câu hỏi đã cho thấy sự thông minh và dí dỏm. Và với người hâm mộ, đôi khi một câu trả lời hài hước lại đáng giá hơn cả một lời thú nhận, bởi nó giữ nguyên sự tò mò, đồng thời khiến họ càng yêu mến hình ảnh của cả hai hơn. Không khí trên phim trường hôm đó vốn đã rộn ràng vì đoàn phim đang chuẩn bị quay một phân cảnh quan trọng. Từng nhóm nhân viên kỹ thuật chỉnh lại ánh sáng, camera và âm thanh. Đàm Tùng Vận ngồi ở một góc, vừa trò chuyện cùng stylist vừa nghịch tóc, thỉnh thoảng liếc về phía Hứa Khải người đang luyện lại lời thoại với đạo diễn. Một phóng viên giải trí có mặt để ghi hình hậu trường bất ngờ được phép đặt vài câu hỏi nhanh cho các diễn viên. Khi máy quay hướng về phía Hứa Khải, anh vẫn giữ nụ cười tự tin, đôi mắt hơi híp lại dưới ánh nắng buổi chiều. Sau vài câu hỏi về vai diễn, nữ phóng viên bỗng nở một nụ cười nguy hiểm và hỏi, anh Khải, fan rất tò mò, anh đã từng yêu chị Đàm Tùng Vận chưa? Câu hỏi bất ngờ khiến không chỉ Hứa Khải mà cả ekip xung quanh đều ngẩng đầu lên. Đàm Tùng Vận ở phía xa cũng thoáng khựng lại,
nhưng ngay sau đó nở một nụ cười tinh nghịch. Hứa Khải dừng một giây, giả vờ chau mày suy nghĩ rất lâu, rồi nghiêng đầu hỏi ngược lại, yêu à, nếu yêu thì có được ăn cơm đoàn miễn phí cả đời không? Cả đoàn phim bật cười. Một vài nhân viên quay phim còn lỡ tay rung máy vì cười quá mạnh. Nữ phóng viên cũng bất ngờ trước câu trả lời lém lỉnh này, cố gắng nhịn cười để tiếp tục. Nhưng Hứa Khải chưa dừng lại, anh nhìn thẳng vào ống kính, hạ giọng như đang thú nhận, thực ra, tôi yêu Đàm Tùng Vận ở một điểm. Cô ấy luôn là người lấy hết đồ ăn ngon của tôi trong giờ nghỉ, nhưng tôi vẫn không giận. Nếu đó không phải là yêu thì là gì? Lần này, tiếng cười vang dội khắp phim trường. Đàm Tùng Vận ở đằng xa cũng che mặt, vừa cười vừa giả vờ trách móc. Hứa Khải, anh đừng bịa chuyện. Hứa Khải lập tức đáp lại, bịa gì đâu, tôi còn bằng chứng là video quay hôm qua nhé. Không khí trở nên vui nhộn đến mức đạo diễn cũng không nỡ ngắt, để cho khoảnh khắc đáng yêu này diễn ra thêm vài phút trước khi quay lại công việc. Clip này sau đó được đăng tải lên mạng xã hội, thu hút hàng triệu lượt xem chỉ trong vài giờ. Bình luận của fan dồn dập, Hứa Khải đúng là thánh pha trò, tôi tin hai người này có gì đó thật. Đàm Tùng Vận mà nghe câu này chắc ngại đỏ mặt cả ngày. Điều thú vị là sau hôm đó, các buổi hậu trường giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận càng nhiều khoảnh khắc tấu hài hơn, khiến fan vừa thích thú vừa hy vọng một ngày họ sẽ trở thành một cặp thật ngoài đời. Sau khi đoạn clip Hứa Khải trả lời câu hỏi tình cảm được tung lên mạng, hầu như tất cả các fanpage lớn nhỏ về phim Hoa ngữ đều chia sẻ lại. Chỉ trong vòng 24 giờ, video đã đạt hơn 8 triệu lượt xem và hàng trăm nghìn bình luận. Điều bất ngờ là lượng fan của cả hai diễn viên không hề tranh luận gay gắt như thường thấy, mà lại cùng nhau chèo thuyền, nhiệt tình. Rất nhiều tài khoản ghép ảnh, tạo meme từ khoảnh khắc Hứa Khải nói, nếu yêu thì có được ăn cơm đoàn miễn phí cả đời không? Có người còn vẽ tranh chibi Hứa Khải đang bưng khay cơm và Đàm Tùng Vận thì cười rạng rỡ đứng bên. 3 ngày sau, đoàn phim quay một cảnh ngoài trời vào buổi tối. Khi cả đoàn đang ăn tối, một nhân viên trêu, anh Khải, hôm nay có muốn chia phần cơm của chị Đàm không? Không bỏ qua cơ hội, Hứa Khải lập tức đáp, tất nhiên là muốn, nhưng phải hỏi, bạn gái màn ảnh của tôi đồng ý không đã? Câu nói, bạn gái màn ảnh, khiến Đàm Tùng Vận đang uống nước suýt sặc. Cô giả vờ lườm, nhưng khóe miệng lại cong lên. Cả đoàn lại được một tràng cười sảng khoái. Sau đó, một trang tin lớn đăng bài với tiêu đề, Hứa Khải Đàm Tùng Vận, tình đồng nghiệp hay tình thật. Nội dung bài viết phân tích đủ kiểu, từ ánh mắt của Hứa Khải khi nhìn Đàm Tùng Vận, đến cách cả hai trêu chọc nhau liên tục trên phim trường. Hàng nghìn bình luận bên dưới như đổ thêm dầu vào lửa, tôi mà là đạo diễn thì cho hai người đóng phim tình cảm cả đời, người yêu gì mà hài hước thế này, cưới đi cho fan yên tâm, không yêu thật thì cũng nên thử yêu xem sao. Bản thân Đàm Tùng Vận khi đọc tin này cũng bật cười. Cô thậm chí còn gửi đường link cho Hứa Khải kèm icon và câu nhắn, anh xem fan lại đồn rồi kìa. Hứa Khải đáp lại ngắn gọn, cứ để họ đồn, anh đâu có phản đối. Hôm sau, khi đang chuẩn bị quay một cảnh tình cảm, đạo diễn bất ngờ nói đùa, hai người khỏi cần diễn đâu, cứ yêu thật như ở hậu trường là được. Câu nói khiến cả đoàn phim phá lên cười, còn Đàm Tùng Vận thì đỏ mặt, quay sang đánh nhẹ vào vai Hứa Khải, anh đấy, toàn bày trò. Nhưng có một chi tiết ít ai biết là, ngay sau cảnh quay đó, trong lúc nghỉ giải lao, Hứa Khải đã âm thầm mang cho Đàm Tùng Vận một ly trà sữa vị dâu loại cô thích nhất. Khi đưa, anh chỉ nói, để em có sức ăn hết cơm đoàn hôm nay. Đàm Tùng Vận bật cười, nhưng ánh mắt lại có chút mềm mại hơn bình thường. Từ đó, mỗi lần báo chí hỏi về mối quan hệ giữa hai người, Hứa Khải vẫn giữ phong cách, trả lời nửa thật nửa đùa, còn Đàm Tùng Vận thì khéo léo né tránh. Chính sự mập mờ đáng yêu này khiến cả hai luôn nằm trong danh sách những cặp đôi được khán giả mong chờ, phim giả tình thật nhất showbiz.